故事快要说完了，乱了。一个人旅行，一个人弹琴，我在声音之中放进了你的呼吸。我好想把你遗忘，可是每次回望，却搁浅心上。一个人旅行，一个人弹琴，我在声音之中找到了你的旋律。那聆听的人有没有你？我始终留一个位置等你。Nè, chúng ta nâng ly. Chúng ta cạn ly. Mời. Chúc mừng nghi thức khai mạc thành công. Các vị, mời. Tiếp theo đây, Cạn ly. một tuần lễ nữa. Mời. Một tuần thời trang khách sạn của chúng ta nhất định sẽ nổi tiếng và tăng gia thu nhập. Đây cũng là công lao của Thế Kiệt. Lúc đầu trao khách sạn cho Thế Kiệt lo lắng thì là không sai chứ. Tổng kinh lý là bổn phận của nó mà. Bà, thật ra tranh thủ tuần thời trang này là ý kiến của Niệm Trung. Vậy à? Con chỉ là đưa ý kiến thôi, nhưng cuối cùng phải do tổng kinh lý phê chuẩn. Nhưng đáng tiếc tổng kinh lý anh lại có thành kiến, phản đối từ đầu cho tới giờ. Vậy à? Thật ra cũng không phải là phản đối, chỉ là muốn cẩn thận suy nghĩ lại thôi. Con không muốn làm chuyện này một cách sơ sài. Con có việc lo lắng của cô. Ê, nói rất đúng. Niệm Trung, đáng lẽ Thế Kiệt cũng giúp cho cháu không ít. Nói ngược lại mới đúng. Nếu không phải tổng kinh lý làm khó đủ điều, không chừng cái show này nhất định sẽ càng lên đỉnh hơn. Ai nấy cũng đều nghĩ cho khách sạn. Còn về nói ai đề xướng ra cái show khai mạc này cũng không quan trọng. Thế Kiệt hoạt động kinh lý nó cũng có sự khó khăn. Rốt cuộc mỹ mãn là tốt. Đúng. Đốc sự trưởng, các vị, vừa rồi biểu diễn xong, con cảm thấy hơi mệt mỏi. Con muốn về nghỉ ngơi một lát. Anh không ăn hả? Không cần. Bội Dư, cho Niệm Trung về nghỉ ngơi đi. Bận rộn cả ngày, còn phải lên khán đài biểu diễn. Không lẽ con muốn không rời về hôn phu của con một phút nữa à? Bà, bộ bà không phát hiện người con không muốn rời xa chính là bà. Anh hãy về nghỉ trước, em đem đồ về cho anh ăn. Được. Xin lỗi, cháu về trước, tôi tự dùng. Bác Lăng, bác tới đây mấy ngày rồi, cháu không có rảnh tiếp đãi. Bữa cơm này cháu mời. Có lẽ ở trong phòng dạy âm nhạc, anh nói cho tôi biết tên của anh là Nhiếp Khải, thì do trời đã chỉ định. Cũng có lẽ là tôi và anh không nên cùng đi chung một con đường. Bội Dư. Tôi đi toilet mà anh cũng đi theo. Không, tôi chỉ nghĩ cho cô thôi. Vị hôn phu của cô có thể sẽ phụ lòng tốt của cô. Anh muốn chia rẽ tôi với Niệm Trung? Không có. Vừa rồi những người bên trong đều nhìn thấy hết. Vừa rồi Châu Niệm Trung và Mạc Gia Kỳ hợp tấu rất tốt. Hơn nữa chính mắt tôi đã nhìn thấy. Tôi thì không biết phải nói làm sao. Vậy thì đừng nói, tôi không muốn nghe. Lúc Châu Niệm Trung ẵm Mạc Gia Kỳ, theo đáng lẽ cô cũng nhìn thấy. Hai người hợp tấu xong, Châu Niệm Trung rất âu yếm ẵm Mạc Gia Kỳ từ trên cái ghế đàn piano. Tôi nhìn cách mấy đi nữa cũng không có thể cho là cử chỉ của người bạn bình thường. Màn ảnh vừa rồi may là cô không có nhìn thấy. Hai người thật tình thân mật với nhau biết mấy. Cái loại bạn này tình cảm hình như quá tốt. Anh nói rất đúng. Niệm Trung và Gia Kỳ không những chỉ là bạn, họ đã thân từ nhỏ cho đến lớn. Tôi rất là hâm mộ Gia Kỳ, có người anh lo cho cổ như vậy. Không giống như tôi, người cùng tôi lớn lên chỉ biết tính toán tài sản của người ta.
anh sẽ đâm tôi một dao cũng không chừng. Hay là mình chạy bộ? Chạy bộ? Rõ ràng anh ăn hiếp em. Anh tự hỏi với lòng, nếu như anh muốn ăn hiếp em thì xin đừng để cho anh. Ê, đừng thề những lời độc vô duyên. Thì chạy bộ với anh đi. Nhiếp Khải, hôm nay muốn yên tình để trở về nhà. Đừng nói chơi với em nữa có được không? Anh không phải nói chơi với em. Anh thiệt muốn chạy một trận cho đã đời. Anh thật sự không có nói chơi. Hôm nay anh cực khổ đánh xong trận chiến và thật khẩn trương, bây giờ còn thấy không vui nữa. Cho nên anh cảm thấy phải chạy một trận cho bộc phát ra. Chạy với anh được không? Nhưng mà em thiệt tình. Anh để em một đoạn đường để hóng gió, em nhất định sẽ cảm thấy thoải mái. Hay là anh chạy đi, em ở đây chờ anh chịu không? Nhưng chạy một người thì buồn lắm. Thôi được. Nhiếp Khải, chuyện gì? Chuẩn bị xong chưa? Hay là chạy một mình đi. Bắt đầu đếm ngược nè. 3, 2, 1. Nè, Nhiếp Khải. Nhiếp Khải làm gì vậy? Gắn lên. Ngừng lại. Anh làm gì? Nè ông ạ. Thường chạy bộ lắm hả? Nhiếp Khải. Kỷ lục giỏi lắm chứ. Bao nhiêu đây? Wow, nhìn thân hình của anh cũng đẹp lắm chứ. Nhiếp Khải. Muốn thắng tôi hả? Ngừng lại. Xin lỗi nha, anh chỉ là dẫn chơi thôi. Bây giờ không phải lúc dẫn chơi. Mạc Gia Kỳ và Nhiếp Khải là partner tốt nhất. Thật ra ai thắng đi? Trận đua này có thể nói là quyết đấu sinh tử. Ngừng lại. Dẫn lên. cười đây nè. Nhiếp Khải nhất định để cho Mạc Gia Kỳ lúc nào cũng cười. Ngừng lại. Lúc nào cũng được hạnh phúc. Gắng lên. Đúng vậy, cười rất tươi. Ngừng lại đi Nhiếp Khải. Ngừng lại. Em coi, chạy sau một trận thoải mái hơn không? Có đôi lúc em thì không biết phải nên đối phó với anh thế nào. Không biết phải đối phó với anh thế nào thì cười đi. Em có biết không, em cười lên anh sẽ mất đi hết phiền não. Nhưng mà em nghĩ tới cặp chân của em, không chừng suốt đời không thể đứng lại được. Em cảm thấy sẽ lưu luyến tới anh. Em đừng nghĩ vậy mà. Em bắt anh phải nói bao nhiêu lần nữa đây. Lúc nãy mình đã chạy thắng một người thanh niên sức khỏe cường tráng, tay chân linh hoạt. Thế là nụ cười này. Gia Kỳ, hứa với anh, ngày nào cũng phải mang theo nụ cười để sống, có được không? Chuyện lớn thế nào cũng có anh gánh vác cho em, biết không? Em chỉ cần cười tươi vui vẻ thì được rồi. Khu vận động viên này lúc nãy chúng ta đánh một trận chiến. Tiếp theo anh đưa em về nhà chịu không? Được. Tên của chúng ta đều sai hết. Tất cả đều sai.